Mấy giờ là bắt đầu cô trước dọn ra đây cô trước? 9 giờ. 9 giờ. Rồi cô bán tới mấy giờ? Theo con được biết là như cô bán chỉ có 3 tiếng là hết hả cô? 1-2 giờ là hết rồi. 1-2 giờ là hết. Ở đây có ốc dừa nữa nè mọi người ơi. Mình thấy là rất là nhiều bạn nữ là hay thích ăn ốc dừa. Đây, ốc dừa xào muối. Xào muối hả? Nướng đồng qua nướng nó lăn, thành ra xào nó ngon, nó thấm ngon hơn. Cảm nhận được cái vị Xin chào buổi sáng tất cả mọi người. Ngày hôm nay mình sẽ đi ăn một cái món ăn hơi trái giờ một tí xíu. Hiện tại thì Phú đang ở đường Trần Hưng Đạo. Mình sẽ đi tới đường Hồ Hậu Hớn, mình quẹo vô đây nha. Đấy, quẹo trái đường Hồ Hậu Hớn để vô đường Cô Bắc nha mọi người. Địa chỉ là ở Cô Bắc. Trái Cô Bắc. Đó, vậy là hẻm đó. Hẻm này đúng không? Đúng rồi. Hẻm à? Không phải hẻm không? Hẻm. Ủa sao không phải 17? À đúng rồi, hẻm 171. Đúng rồi, vô. Hi, xin chào cả nhà, Gia Phú và Mèo. Rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với VnFood Travel. Thì như hồi nãy trên đường đi Phú có nói, ngày hôm nay chúng ta sẽ đi ăn một cái món nó hơi lệch múi giờ một tí xíu. Đó là món ốc ở địa chỉ là hẻm 171 đường Cô Bắc, phường Cô Giang, quận Nhất. Quán ốc này của cô trước bán cũng lâu năm rồi. Hình như là thời kỳ Phú thấy là có lên cả Netflix nữa. Thôi thì bây giờ mời cả nhà chúng ta cùng đi ăn ốc buổi sáng nha. Nhớ like, share cũng như là ấn nút subscribe. Mình thấy cô đang bán vài món kìa. Đó, go. Rồi, giới thiệu với mọi người, đây là hàng ốc của cô trước. Cái chỗ của Ngô ngồi nó hơi xoay vô. Chào cô. Chào. Hôm qua của con có ghé mà không có thấy cô. Là do hôm qua mình có việc bận hả cô hay sao? Bận. Có việc bận nghỉ bữa. Dạ. Mấy giờ là bắt đầu cô trước dọn ra đây cô trước? 9 giờ. 9 giờ. Rồi cô bán tới mấy giờ? Theo con được biết là như cô bán chỉ có 3 tiếng là hết hả cô? 1-2 giờ là hết rồi. 1-2 giờ là hết. Ở đây có ốc dừa nữa nè mọi người ơi. Mình thấy là rất là nhiều bạn nữ là hay thích ăn ốc dừa. Đây, ốc dừa xào muối. Xào muối hả? Ai thích xào bơ thì mình xào bơ. Dạ. Cô trước có nghỉ ngày nào không cô trước? Có ngày Chủ nhật với ngày mùng 1. Mùng 1 với 15 rằm. Dạ. Khi nào bán mệt quá nghỉ. Ủa, cái phần này cô trước bán bao nhiêu? 60. 60 cho phần này nha mọi người. Ngồi lễ mệt mỏi luôn á. Cái món này là ai cũng thích đó, nữ là thích cái này á. Dạ, thấy nữ rồi, con thấy nữ ăn ốc này rất là hay. Con là con thua ở món này á. Trời ơi, tay nó còn lễ được đó. Bự. Đây, bây giờ sao ơi? mình xem Mua giùm bịch thun nửa ký luôn em. xem cái hàng ốc của cô nè. Bữa nay mình có ốc gì vậy cô trước? Ốc Cô giới thiệu con từ phải qua trái đi. Ốc dừa. Dừa. Ốc bông. Ốc Ốc ngựa. Ốc ngựa. Ốc len.
len, ốc mặt trời. ốc mặt trời. Đây. Tụi con này hay Đây, gọi cái ốc này mặt- con ốc mặt trăng. Ốc mặt trăng á. Dạ. Ăn này mình phải đập đập nó rớt cái này ra đúng không con? Lấy kim lễ là nó ra. Dạ. Rồi ốc gai, Ốc gai kìa, ốc gai to nè. cà na, ốc hương, Ốc hương cũng to nè. nghêu, sò huyết, Nghêu, chim chép, chim chép, ốc lát, ốc lát. sò điệp, sò dẹo, sò mai. Là ngày nào á thì ốc của mình cũng vậy hả cô? Có bữa có nhiều khi có sò long nữa, tại sò long mắc quá. Dạ, nhưng mà gần Có như sò. là các loại ốc này là đều có. Đều có. Dạ. Còn đồ nướng là khi có sò long, ốc tỏi. Dạ. Đây còn ốc ngựa mới thấy lần đầu. Chắc nó dằn dằn giống cái sọc ngựa. Có sò điệp nữa nè, phải không cô? Có điệp. Nay không có sò long. Có bữa có sò mai nữa. Cô có để nhang mũi để cho đuổi mấy cái con côn trùng. Ủa con thấy như là cái này là cô đã luộc sơ chế Luộc chín rồi, hết đúng không rồi. cô? Ủa vậy mấy giờ cô làm? Nói ra là đi chợ về là 3 giờ sáng. Làm cho tới giờ này ra bán luôn. Cô đi lấy hàng ở đâu? Ở Bình Điền á là 1 giờ đi. Rồi cô chạy đi hả hay là người Chồng nhà? chở. Dạ. 1 giờ đi ra tới 3 giờ sáng về tới đây. Đây Cô- ngồi làm cho tới 8 giờ mấy dọn ra luôn á là 9 Dạ, giờ. cô có phải đó. đích thân đi lấy luôn ha. Đi lấy vô cổng mình mới có kiếm có đồ ngon Dạ, chứ. có khách. Dưới cho chim chép với người. Chim chép hấp ha. Rồi, coi phần của khách. Bỏ hộp hả Lì? Ốc ngựa nè. Con này nhìn cũng giống như size giống con ốc dừa. Ốc dừa mà con ốc ngựa nó mập hơn. Dạ. Nghe tiếng đã. Ê, con này chưa ăn bao giờ, chắc lát cũng ăn thử. Con này nó mập lắm. Nó cũng béo như con ốc dừa. Dạ. Này là loại ốc dừa, ốc ngựa chung chứ ốc lớn nữa. Lớn thì bán cao, ở đây bán không nổi. Phần này cô đang bán là bao nhiêu? 30. 30. Ở đây có quầy nước là mình ngồi chung với cô đó luôn đúng không cô? Ngồi uống nước. Dạ, uống nước ăn ốc. Đó, ai có nổi cơn thèm mà ốc buổi sáng giống mình thì ở gần quận Nhất ghé cô trước nha. Ở hẻm 171 á. Dạ. Đây là rang muối. Có người bơ, Dạ. tỏi rồi ai thích cái gì làm. Nghêu hấp xả. Dạ, Nghêu hấp Thái. Nghêu Thái. Ý cái nước mắm nhìn ngon á. Nước mắm qua tép chanh nhiều lắm nha mọi người. Ủa có đang lấy tiếng không bạn? Có bạn. Con nghêu mập quá ha. Ủa mập ù luôn. Rồi lát ăn mấy món đây. Phú vẫn đang đắn đo mọi người ơi. Nãy giờ mình tham khảo được một số món rồi. Thì con quên chưa hỏi cô trước là coi như là cái giá mà thấp nhất của mình là cô bán 30, bán đồng giá 30. đồng giá, món nào cũng 30 hết. Sò mai thì 2 con 30. Dạ. Nướng cũng vậy luôn đúng không cô? Nướng cũng nào cũng 30 hết. Dạ. Ở đây là hiện nay là đang có khoảng hơn 10 loại. Thì cái món mà gọi là tuyệt chiêu của cô trước là món gì cô? Nướng hay món xào? Xào cái món nào cũng ai cũng thích, món nào cũng thích Dạ. hết á. Nhưng mà có cái nào xào lạ lạ không? Để con biết không? Giống như là ốc tai, lấm tai xào cho muống hay là xào mì. Dạ. Đó là món đó là trưa trong phòng cho là ăn cơ như là ăn mì khỏi ăn cơm luôn. Con tìm hiểu nghe nói gì có cái món gì xào cái gì tiêu sả gì? Ốc bu xào tiêu. Ốc bu xào tiêu. À. Món đặc sắc luôn đó. Dạ. Là ta thấy cái món đó. Đó thấy chưa? Con không nhắc là quên rồi. Ốc bu xào tiêu á. Vậy để mình lát lấy ốc lát cũng thế được mà đúng không? Đó, đó là ốc lát xào tiêu á. Dạ, bữa nay không có ốc bu mình xào. Không có, Không, tại ở đây ốc bán bu. ốc lát không mà không có bán ốc bu. Tại người ta kêu ốc bu, thực ra bán ốc lát. Dạ, Ốc bu nó đang chắc người ớn quá. người ta nhầm, ta thấy nó giống. Rồi đồng giá 30.000. Rồi bây giờ chắc là Phú sẽ gọi món. Mình đắn đo quá. Vậy là cái ốc lát xào tiêu là nằm trong thực đơn của con rồi nè. Cô lấy con ốc ngựa nè. Ốc ngựa nè, ốc lát xào tiêu nè. Ốc mặt trăng này mình làm cái gì ngon cô? Xào bơ hay xào tỏi gì cũng được hết á.
Xào Bỏ vô bơ bịch đi sao? hay xào tỏi? Vậy thì xào bơ. Ốc nào xào bơ? Dạ, ốc này xào Này, bơ. Ốc mặt trời, mặt trăng, xào bơ. Rồi. Ốc ngựa thì Bên xào đây cái muối như cô Ăn luôn nãy giờ hả xào. chị? Ốc lát xào tiêu xả. Rồi Rồi chị ghi điền lá em lấy ra. ốc gai mình Gai nướng mội. dạ, nướng mội. 4 món rồi mà cũng lưng lưng thôi. Thôi, lấy thêm dĩa ốc len nữa nha cô. Rồi, dĩa ốc len nữa ha. 5 món. Rồi. Nay mình loại ốc hương nha. Đây là cái quầy hàng của cô. Chén, dĩa, tiếng chấm gì là cô để trong chiếc xe này. 14. Này là Dạ. bưng qua để bàn Cái này là xả hả cô? tỏi. Tỏi. ốc len cũng 3 Thế là nhìn nó giống như xả. 15.000 dĩa 2 con cũng 3 Mặt trăng xào bơ. Cô trước có số điện thoại không cô trước? Đó. Cô đọc số điện thoại đi, có gì con điền, lỡ có ai ở xa người ta gọi nó biết. 039. Rồi lấy số 0353 446690. Rồi có gì ghi dưới nha bạn ơi. Đó, cô trang thêm nước mắm. 1 giờ là đã đi chợ rồi. Dạ. Bắt đầu là em gọi giờ nào cũng 1 giờ sáng là đi chợ. Cái này 30.000 đó cô. 30. Đi chợ sớm đồ nó mới ngon. Đi chợ trễ vô người ta lựa hết ngon à. Đây là bán đồ tươi, đồ sống không à. Dạ. Chứ không có đồ đông. bữa nào mà tụi em đã tiết kiệm đó. Đồ đông cũng có bán. Không có ốc tươi là không bán. Dạ. Một món. Ở đây ăn kim có kim. Cái này lâu lắm rồi mình mới ăn cái gì. Đi nhiều quán ăn bằng tâm không à. Ốc lát. Chị nói tên gì đi em đợi đẳng em gỡ. Xả đâu cho miếng xả. Dạ con xin lỗi. Đợi em cái nhà. Thường á Phú ăn món này là nướng tiêu. Đây là cô có là xào tiêu xả. Tại vì nó nhỏ quá. Dạ. Nướng đông quá nướng nó lăn á. Thành ra xào nó ngon, nó thấm ngon hơn. Rồi chỉ có một cái cà na hả? Rồi. Cô đi tới chợ Bình Điền cô lấy lần ốc tươi bán. Bán có 30.000 vậy là Như là sao ở bưng ghẻ quanh. đó. Món thứ tư là món gì? Gai. Gai. Gai nướng mội. Với lại nên lớn tuổi rồi, mình ăn ốc ngựa cho mình ngựa bớt. Tới lộn ngựa thêm. Không có năng động nữa, phải ăn ốc ngựa cho nó Ốc ngựa mấy người lớn tuổi, mấy bà già khoái lắm. Mấy bà già là khoái ốc ngựa nhất á. Dạ. Luộc chấm nước mắm á mấy bà già. Sao nghe nó nhiều nghĩa. Ẩn dụ. Là nghĩa đen rồi. Ngộ ha, ra xứ biển ăn ốc lại mắc hơn là biển đem từ vô thành phố. Mà đây ốc tươi còn sống chứ. Dạ. Mà nhiều người tại vì á mình á đồ mà mình ở ngoài biển mình vô đây mình cắt cái biển với cái sông á là nó hết ngon. Dạ. Nó ngọt, nó không có bằng ngoài biển. Nhiều người ta thích nó ra ngoài ăn nó ngon hơn. Đúng rồi. Để em bển luôn nè. Ngoài đó thì ở ngoài đó coi như là tính tiền gió biển. Đúng mọi luôn. Giờ bữa nay bác ăn ốc gì? Ốc len, ốc dừa, ốc len mình dừa. Bà ăn đó không ạ? Đâu có, bả ăn ốc dừa nữa. Giờ ổng khỏe chưa? Tại vì bà lâu lâu ổng bị như vậy. Cái cẳng của ổng sữa em dơ mệt ổng.
Y bây giờ mới công nhận con này là ốc gai nè. Trước giờ thấy nó vậy thôi à, không biết nó ốc gai. Có gai mà. Nè, bây giờ mới thấy được cái gai đó. Không Gai phải cái nào cái bám lên không Thuận? Nè cái gai ở đây Y nó nè, còn có đọng đậy. gai. Không, chín hết rồi. À nó cháy. Cái này tụi chị đã luộc qua rồi, chị Dạ. chỉ nướng cho nó thơm vậy thôi. Mấy chục, 40 vậy cái đó phải là không? san hô nó bám đúng không nè. Cứ tưởng đó là gai á, giờ mới thấy. Còn ốc len nữa là đủ. Hết con đường này nó quay Đợt đó nó quay cả tuần luôn hả chị? đó. Ở nước ngoài nó quay là 1 tuần đúng á. Nó trả 10 triệu. Chị á làm như 6 ngày đó. 10 10 triệu triệu. cho 1 tuần hay là 1 tuần á. 2 triệu đó. Họ quay được có 5 ngày à. Rồi, 4 món, có món nào nữa không? Dạ con, đây ốc len xào dừa. Cái đi theo tụi chị vô Tết cho tụi chị luôn á. Ồ. Trời ơi, nó dạt xe cho tụi chị đi luôn mà. Ốc len này vậy là gần hết rồi đúng không cô chú? Gần hết Ốc rồi. len là cái món này là hết trước tiên nhất. Dạ. Nè, Rồi, nãy giờ quên chưa hỏi cô chú, tính ra mình bán bao nhiêu năm rồi cô chú? được 21 năm 21 năm. Là một chỗ này luôn hả cô chú? chỗ này. Chỗ này bán từ đó giờ. Ốc buổi sáng. Như vậy thì ví dụ mà lỡ mà các cô chú hay những ai ở bên nước ngoài về á, chúng ta mà thèm ốc buổi sáng á, buổi tối chúng ta lại muốn ăn món khác á, thì có một cái địa điểm để chúng ta có thể đi trải nghiệm. Rồi, ăn thôi. Rồi, đây Phú đang ngồi ở ngay quán nước. Nói chung là chúng ta có quán nước ngồi kế bên. Bây giờ thì Gia Phú xin mời cả nhà, cô chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức ốc 30.000 vào buổi sáng của cô Trức. Và đây mọi người, ốc ngựa xào bơ. Nãy cô có lộn mình 2 món, tức là đáng lý là cái này là xào rau muối nè, tỏi nè, thì cái này cô xào bơ. Kệ không sao, ăn bơ cũng được cho nó thơm. Đây là ốc gai nướng mọi. Thiệt chứ, nãy tưởng này là gai chứ. Con san hô hay gì đó bám lên. Gai là cái vỏ nó giống gai. Lên xào dừa, số lượng có hạn. Ốc mặt trời, mặt trăng. Đây, ốc lát xào tiêu xả, nhìn hấp dẫn ha. Rồi, đây là nước chấm ở đây thì chỉ có muối tiêu. Muối tiêu có gia vị. Đó. Quậy lên. Và chén nước mắm. Nhưng mắm này không có thấy tép chanh đúng không? Chén này có tép nè. Vậy cho nó nhìn nó đẹp. Đó. Đây, Múc ăn thử miếng nha. Mắm này cái vị chua nó kích thích liền cái vị giác mình. Ăn yêu hấp mà là bá chế bò chét luôn á mọi người. Bây giờ ăn cái nào trước ta? Này dễ nè, gai. Ăn ốc gai dưới đi. Ốc gai nướng mọi. Ăn ngay đúng cái con nó bị bám luôn. Ứa nó gai ăn cái này nãy giờ lâu rồi. Đây. Ngọt ra. Tôi á. Cảm nhận được cái vị nuôi đó, ăn ốc rồi. Con này giờ trước giờ Phú ăn nướng mắm không à, giờ ăn nướng mọi thì mới cảm nhận được khi mà ăn cái phần đầu của nó rất là có cái chất ngọt mọc. Chấm muối tiêu cũng đã, mình chấm nước mắm thử mọi người. Ngọt không? Mà ăn không cũng được, tại nướng mọi mà. Rồi. Bơ đi. Ốc ngựa xào bơ. Giờ mình sẽ ăn ốc ngựa mà phải đổi vũ khí. Này. Có. Kim gì rồi quên tên rồi. Kim tay, dạ đúng rồi. Trước à, lâu rồi, hình nhớ là chắc cũng chục năm rồi mình mới cầm mấy cây này ăn ốc á. Bây giờ là toàn là cầm mấy cây nĩa với lại cái tăm thôi. Ôi con ốc, không thử à.
món ngựa vô. Rồi cái đó quay cận nhìn chắc ghê lắm. Quay cận mà. Không, ăn quá giờ còn quay sao? Đây. Ăn đổ lốc nước cái là ngã tư lẳng hết. Ốc này ăn cực khổ, nó ít thịt đó. Mình thì không có thích ăn những cái ốc dạng như vậy. Nó nhỏ nhưng mà ăn nguyên miệng. Con này thì nó có thịt, tuy là nó nhỏ nhưng mình nhai mình cảm nhận được cái độ dai. Đây. Ăn với mắm nha. Tươi mọi người. Nãy giờ hai món không thấy tươi. Chứ nhỏ nhỏ thì mấy cái lễ mà lễ biết được quen ghiền á. Cái mài nó cứng nha. Con này bị ai chết rồi. Cũng phải có con bị. Đúng rồi, phải có con chứ. Mấy ốc này là phải lúc nào trường sinh bất tử đâu. Đây. Rồi, qua món ốc Này ha. len đi. Ốc len. Cốt dừa của nó sệt sệt, nó ngọt. Cái béo, độ béo của nó thì không có nhiều. Ngọt. Đây, con bự. Có một nhược món này hơi cái là cô để đã làm sẵn rồi, cho nên cái độ nóng của nó không có nhiều. Nếu mà mọi người thích ăn nóng á, chắc là nhờ cô múc ra cô làm nóng ở trên chảo lại thì ăn sẽ ngon hơn. Quá đã. Đây là món hao tốn thể lực nhất. Nhìn không thấy cái ruột ở đâu. Món này phải vận dụng khí tụ đan điền. Đó, mình phải hút một lực cực mạnh. Cái mặt bư bư hút. Góc này, góc này bờ mặt đã bưa, góc bên trái. Để Phong làm cho bư hơn nữa là không? Rồi, tiếp theo là cho húp miếng nữa mà. vào dưới đây. Húp miếng nước cốt dừa. Rồi, ốc mặt trăng. Ốc mặt trăng nha. Mặt trăng. Ốc này đúng là phải đập. Ốc này Phú nghe nhiều rồi, tức là phải úp xuống mình đập vậy nè. Rớt cái này ra nè. Mình chưa ăn ốc này nhiều. Cầm trước đi. Cái tỏi này của cô làm dạng nó giống như tỏi nước vậy đó mọi người. Nó nhuyễn nhừ. Ủa, con nói lễ là lễ bằng cái gì ta? Đây. Ra luôn hả? Đây, nghe không? Nhìn giống ngọc quá không? cái này lúc mà mình làm á lấy ra vậy chân đẹp lắm sáng sáng. Nó nhẫn đắng đắng lắm. Ăn con này xào hơi bất tiện nha mọi người. Phú để ý á, Phú ăn ốc á thì Phú thường thấy là những cái con mà nó có cái màu xanh xanh như vậy nè. Đây là khi mình chúng ta lấy lên thấy cái nó có màu xanh xanh vậy. Ăn thường á nó sẽ có cái dạng như cái vị rong á, nó được nhẫn nó đắng hơn. Ốc mặt trăng chấm nước mắm nha, khoai tây nha. Con này mập, con đã. Ok, tới con ốc lát. Ốc lát nhìn nó không có lớp tiêu, lớp gia vị bên ngoài. Thường á, ăn cái món này thì nướng á, thì nó sẽ ra được cái chất ngọt trong con nước này, nó ra trong con ốc nè, rồi nó hòa quyện với cái gia vị tiêu. Chúng ta có nước húp cũng ngon lắm. Mà xào tiêu thì lần đầu mình mới ăn thử luôn. Lớp gia vị nằm bên ngoài mọi người. Nhưng mà lớp gia vị tiêu ngoài ăn ngon thơm. Để mắm ăn cho ngon nha mọi người. Gia vị bên ngoài ok. Nhưng mà nếu mà mọi người mà có đi ăn cái món này á, ở đây thì không biết cô có nướng cái món này không, nhưng mà ăn món ốc này nên nướng tiêu.
ăn nó sẽ ngon hơn. Ngon, mắm của trước làm ngon. Cũng ra sáng giờ chưa ăn sáng rồi, ăn ốc là ăn buổi sáng luôn. Ê, ở dưới đây có nước nè, mình thử chấm cái nước. Đâu đây. Dạ, tụi con đi tụi con cũng lựa lúc nó thưa thưa, cứ đông quá là quay, thứ nhất là ảnh hưởng quán rồi ảnh hưởng khách nữa. Đó là nguyên tắc quay của tụi mình, nhiều khi thấy đông quá là giãn tuồng đi về chứ không có cố quay. Rồi thôi, xin phép mọi người. Ăn ốc lát thì mình không biết có ăn nghe không mọi người, sao Phú hay bỏ phần dưới à. Ốc hương thì ăn hết. Ok. Ok, xong rồi. Thì nói chung là đánh giá tổng quan thì với giá 30.000 cho một dĩa ốc ở đây thì mọi người cũng thấy là nó cũng khá là vừa đủ ăn cho mọi người. Trong cái cơn thèm ốc vào buổi sáng. Có ốc dừa. Ốc dừa là cái ốc hiếm, mấy bạn nữ hay thích kiếm mà khó thấy. Rồi ngoài ra thì Phú thấy là gia vị ở đây cô trước làm rất là đậm đà. Nó thì nói chung là ốc thì nó cũng sẽ giống nhau, nhưng mà điểm mạnh của cô ở đây là như là ốc tươi. Ốc không tươi thì cô không bán. Nãy giờ mình ăn là mình thấy được cái độ tươi và nó có cái độ cái vị biển, vị của ốc. Nước mắm của cũng ngon nữa nè. Thì nếu mà mọi người ăn cái ốc mặt trăng như mình á thì sẽ cũng có con nó ăn hơi khó nha, mình không có lễ ra được, mình đập cho nên mọi người cân nhắc với cái món đó nha. Còn nếu mà được ăn những cái món xào nè, có nước nhiều tí xíu để nếm được cái gia vị đậm đà rồi nghiêu hấp ăn cái nước mắm đó. Ok rồi, cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.